Bạn đã bao giờ tự hỏi vũ khí cận chiến và tầm xa nào là xịn nhất chưa? Ngày hôm nay, mình sẽ đánh giá và xếp hạng tất cả các loại vũ khí trong 99 Nights. Lưu ý, video này chỉ tính các loại vũ khí cầm trên tay và không bao gồm các loại trong dịp event update. Tiêu chí của mình sẽ dựa trên sát thương, độ cơ động và hiệu quả tối ưu của từng loại. Hãy xem đến cuối video để có thể có góc nhìn khách quan hơn cho từng loại vũ khí. Đừng quên cho mình một like, một sub cũng như bật chuông thông báo ngay bây giờ để đón xem những giáo án cực kỳ bổ ích sắp tới. Mình là Professor Robo, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Trước khi chúng ta đi vào chi tiết bảng xếp hạng cận chiến, mình sẽ làm rõ một vài tiêu chí đánh giá như sau. Bảng xếp hạng này dựa trên cảm quan cá nhân của mình và được chấm điểm qua 4 tiêu chí chính bao gồm sát thương đầu ra với tối đa là 10 điểm và 3 tiêu chí còn lại là độ hiếm, nội tại đặc biệt, độ cơ động. Mỗi tiêu chí sẽ có số điểm tối đa là 5. Trong đó, lưu ý rằng độ hiếm càng thấp thì vũ khí sẽ có số điểm càng cao. Số điểm cụ thể mình sẽ hiển thị ngay trên màn hình khi chúng ta đi qua từng loại vũ khí. Và bây giờ, hãy bắt đầu với vị trí cuối cùng trong bảng xếp hạng cận chiến. Tại vị trí thứ 8, trong bảng xếp hạng này chính là 3 công cụ chuyên dụng cho việc chặt gỗ: O-Ace, Good Ace và Chainsaw. Sát thương cao, tầm xa và cơ động chính là những điều mà bộ ba này không có. Chúng chỉ nên được sử dụng khi bạn không có bất kỳ vũ khí cận chiến nào mà mình sắp nhắc đến ở top trên. Sự có mặt của 3 công cụ trong bảng xếp hạng này là điều hiển nhiên, vì dù sao thì chúng cũng thỏa điều kiện cầm được trên tay mà mình đã nhắc đến ở đầu video. Tiến tới top 7, chúng ta sẽ có hai cái tên: Laser Saw và Strong Ace. Hãy nói đến Strong Ace trước. Mặc dù cũng chỉ là công cụ chặt gỗ, nhưng nếu bạn chưa có các loại vũ khí khác, việc sử dụng Strong Ace làm vũ khí cận chiến chính thức là hoàn toàn chấp nhận được. Sát thương tương đối, tầm đánh và tốc độ ổn là những lợi thế mà Strong Ace mang lại, vượt trội hơn hẳn một chiếc rìu chỉ dùng để chặt cây thông thường. Vậy, tại sao Laser Saw lại có thứ hạng thấp đến vậy? Theo cảm nhận cá nhân của mình khi sử dụng, tệ là từ chính xác nhất để miêu tả về nó. So với những vũ khí tầm xa hệ Alien đang làm mưa làm gió, kiếm laser hoàn toàn không nằm trong meta game kể từ khi ra mắt đến hiện tại. Nó có thể gây sát thương đa mục tiêu với nhát đánh đầu tiên. Thế nhưng, khi kích hoạt, nó lại trừ đi một phần năng lượng của bạn. Điều này tạo ra một sự xung đột lớn nếu bạn đang sử dụng các vũ khí tầm xa hệ Alien khác. Đây chắc chắn sẽ là sự kết hợp mà bạn không mong muốn xảy ra. Đến với vị trí thứ 6 sẽ là một công cụ chặt gỗ mới ra mắt gần đây: Ice Ace, hay còn gọi là rìu băng. Mặc dù sát thương hay tầm đánh không quá nổi trội so với những vũ khí ở hạng dưới, nhưng nội tại mà các vũ khí hệ băng nói chung và Ice Ace nói riêng lại cực kỳ OP. Mỗi khi gây sát thương, rìu băng sẽ đính lên người kẻ địch trạng thái làm chậm. Trạng thái này không chỉ ảnh hưởng đến tốc độ di chuyển mà còn cả tốc độ tấn công của mục tiêu. Đó cũng là lý do mà mình xếp rìu băng ở vị trí thứ 6 trong bảng xếp hạng cận chiến này. Nếu bạn có cả rìu băng và một vũ khí cận chiến ở top trên, bạn hoàn toàn có thể sử dụng rìu băng cho phát đánh đầu tiên để kích hoạt hiệu ứng làm chậm. Sau đó, chuyển sang vũ khí có sát thương lớn hơn để dễ dàng hạ gục kẻ địch. Ở vị trí tiếp theo, chúng ta sẽ có hai món vũ khí với chỉ số giống hệt nhau, chỉ khác mỗi ngoại hình. Đó chính là Spear và Katana. Có thể bạn chưa biết, Katana thực chất chỉ là một skin khác của Spear mà thôi. Toàn bộ chỉ số từ sát thương, tốc độ đánh cho tới đầm đánh của chúng đều y hệt nhau. Đó là lý do mình xếp chúng chung ở top 5. Spear là một món vũ khí gần như ai cũng sử dụng ở giai đoạn đầu game, với tầm đánh xa, sát thương ổn và tốc độ đánh nhanh. Không những vậy, nếu bạn là một người chơi có kỹ năng cao, hai loại vũ khí này cực kỳ phù hợp để bạn sử dụng kỹ năng hit and run, cũng như thả diều kẻ địch một cách hiệu quả. Thêm vào đó, Spear còn là một vũ khí cực kỳ hiệu quả cho việc farm chân thỏ chỉ với 2 hit. Nếu bạn biết sử dụng những lợi thế này, Spear chắc chắn không còn là món vũ khí cận chiến bình thường như bạn nghĩ. Tiếp đến vị trí thứ 4, chính là vũ khí cận chiến mới được thêm vào trong bản cập nhật câu cá vừa rồi: Trident, hay còn gọi là Kaiden 3. Sát thương cao và tầm đánh ổn là những ưu thế mà Trident mang lại cho người sử dụng. Nếu chỉ xét về sát thương một đòn đánh, Trident vượt trội hơn tất cả các đối thủ khác và chỉ thua mỗi Morningstar. Tuy nhiên, điểm trừ duy nhất của nó chính là tốc độ đánh chậm hơn các loại khác 0,1 giây trên mỗi đòn đánh. Mặc dù mọi chỉ số đều ổn, nhưng Trident lại không có điểm nào thực sự nổi trội hơn các loại cận chiến top trên. Vì vậy, vị trí top 4 là thứ hạng cao nhất mà nó có thể đạt được trong bảng xếp hạng này. Bây giờ, chúng ta sẽ tiến gần đến vị trí top 3. Với lượng sát thương đầu ra cao nhất hiện tại, Morningstar hoàn toàn xứng đáng với thứ hạng này.
Thậm chí một số người chơi còn đánh giá nó cao hơn. Tuy nhiên, tốc độ đánh chậm, tầm đánh ngắn lại là điểm trừ lớn nhất của món vũ khí này. Để cân bằng lại lượng sát thương khủng của mỗi đòn đánh, nhà phát triển đã buộc phải cho chùy gai tốc độ đánh chậm hơn gấp đôi so với các loại cận chiến khác. Sức mạnh có, nhưng sự linh hoạt thì không. Đó là lý do vì sao Morningstar chỉ dừng lại ở vị trí thứ 3 trong bảng xếp hạng cận chiến này. Một món hiện giờ khá khó kiếm vì sự kiện của nó đã kết thúc. Ở vị trí áo quân của bảng xếp hạng cận chiến, top 2 của chúng ta sẽ gọi tên Poison Spear. Với lượng sát thương ổn, tầm đánh xa và tốc độ đánh nhanh, kết hợp cùng nội tại độc có thể cấu rỉa máu kẻ địch liên tục, giáo độc hoàn toàn xứng đáng với vị trí áo quân. Hơn nữa, sự cơ động và các loại giáo mang lại thì không thể bàn cãi. Vừa hit and run, vừa kích hoạt nội tại độc chính là một điểm cộng lớn nhất cho món vũ khí này. Nếu bạn là một người có thể giữ khoảng cách với kẻ địch một cách điêu luyện, Poison Spear chắc chắn là món vũ khí mà bạn đang tìm kiếm. Tuy nhiên, để sở hữu nó sau bản cập nhật mới ra thì chắc chắn là rất khó, giống như việc kiếm các món vũ khí Elen vậy. Nếu là một người chơi 99 Nights lão luyện thì với top 1 của bảng xếp hạng cận chiến này, bạn cũng có thể đoán ra được. Đó chính là kiếm băng. Eyesore mang lại cho người sử dụng sát thương cao, tốc độ đánh nhanh cùng tầm đánh ổn. Đồng thời, điểm cộng lớn nhất chính là nội tại làm chậm mà chỉ có các loại vũ khí hệ băng sở hữu. Đối với mình, khi đã cầm được kiếm băng trong tay, cũng không khác gì bình thiên hạ vậy. Khi đã kích hoạt được hiệu ứng làm chậm, mọi kẻ địch đều không còn là mối nguy hiểm đáng quan tâm nữa. Eyesore có đủ sự ổn định của 4 tiêu chí mà mình đã nêu lên ngay từ đầu. Và đó cũng chính là lý do mình xếp nó ở vị trí quán quân của bảng xếp hạng cận chiến này. Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang bảng xếp hạng các loại vũ khí tầm xa. Với vũ khí tầm xa, chúng ta sẽ đánh giá qua 4 tiêu chí chính, với tổng điểm tối đa là 18. Trong đó, bao gồm các điểm tối đa của các yếu tố như sau: sát thương 8, lượng đạn sẵn có 5, tốc độ ra đạn 3 và cuối cùng là tầm bắn 2. Số điểm cụ thể mình sẽ hiển thị ngay trên màn hình khi chúng ta đi qua từng loại vũ khí. Và bây giờ, hãy bắt đầu với vị trí cuối cùng cho bảng xếp hạng vũ khí tầm xa này. Vị trí thứ 10 của bảng xếp hạng này chính là Revolver. Đây là một vũ khí tầm xa với sát thương ổn, tốc độ ra đạn chậm và lượng đạn sẵn có khiêm tốn. Là một khẩu súng lục mà gần như ai cũng sử dụng ở giai đoạn đầu game vì nó dễ dùng, nhưng các chỉ số khác lại không quá nổi trội và cũng không có nội tại đặc biệt, nên việc mình đặt nó ở top 10 là điều dễ hiểu. Tuy nhiên, có một mẹo nhỏ có thể bạn đã biết, đó là Revolver có thể bắn liên thanh mà không cần chờ lên đạn. Bạn chỉ cần lấy ra cất vào liên tục là có thể spam đạn được. Mẹo này cực kỳ hữu ích và khiến Revolver mạnh hơn đáng kể so với những đối thủ khác. Ở vị trí thứ 9, chúng ta có Snowball. Dù không hẳn là một loại vũ khí đúng nghĩa, nhưng cầu tuyết lại khá thú vị khi dùng để gây sát thương. Với lượng đam ít ỏi nhưng bù lại là tốc độ ném cực nhanh cùng nội tại làm chậm, Snowball vẫn vượt trội hơn Revolver nếu bạn cần hạ gục kẻ địch một cách nhanh gọn. Không chỉ vậy, cầu tuyết còn là một phương án tuyệt vời để giúp bạn chạy thoát khi bị truy đuổi bởi những mối nguy hiểm. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về Blowpipe, một vũ khí tầm xa mới nổi gần đây. Xuất hiện trong bản cập nhật Frog Invasion. Ưu điểm của nó là lượng đạn vô hạn và sát thương ổn, cùng với nội tại gây sát thương độc trong vài giây. Tuy nhiên, khuyết điểm của nó lại quá lớn. Với thời gian nạp đạn lên tới 7 giây và độc chỉ có tác dụng lên một mục tiêu duy nhất. Vì vậy, không khó hiểu khi nó chỉ dừng ở vị trí top 8 trong lần đánh giá này. Thậm chí ngay cả khi sử dụng class Poison Master, việc gây sát thương diện rộng với Blowpipe vẫn là một thử thách lớn. Bởi ở cấp độ 2, bạn chỉ có 25% cơ hội lan độc sang kẻ địch khác khi mục tiêu bị hạ gục. Ở vị trí thứ 7, chúng ta có Rifle, một khẩu súng trường quen thuộc với lượng sát thương cao thứ 2 trong bảng xếp hạng vũ khí tầm xa. Tuy nhiên, việc sử dụng nó đúng cách lại không hề dễ dàng chút nào. Với chỉ một viên đạn duy nhất trong mỗi băng, việc bạn bắn chuẩn xác vào điểm yếu của kẻ địch là điều cần thiết để phát huy tối đa lượng sát thương mà khẩu súng này mang lại. Đối với mình, Rifle vẫn là một trong những vũ khí tầm xa quan trọng nhất mỗi game khi không kiếm được Tactical Shotgun. Để đối phó với những kẻ địch có lượng HP cực lớn, Rifle chắc chắn là giải pháp duy nhất lúc này, và đó cũng chính là lý do vì sao nó xứng đáng có mặt trong top 7. Đến gần với top 6, chúng ta có sự góp mặt của Frozen Shuriken, hay còn gọi là phi tiêu băng. Với lượng sát thương ổn, tốc độ ném nhanh cùng với nội tại làm chậm đặc trưng của vũ khí hệ băng, đây là một loại vũ khí tầm xa khá mạnh mà rất ít người để ý đến. Hãy thử tưởng tượng, bạn bị một con gấu săn đuổi trong vùng bão tuyết. Ngoài cầu tuyết, thì phi tiêu băng chắc chắn là vũ khí tốt nhất để giúp bạn thoát khỏi tình huống nguy hiểm đó.
Theo cảm nhận cá nhân, top 6 đã là một thứ hạng rất cao mà mình ưu ái cho vũ khí này trong bảng xếp hạng. Chúng ta hãy đến với một khẩu súng chỉ có thể phát huy sức mạnh ở tầm gần, và cái giá để sở hữu nó lại vô cùng đắt, tận 600 kim cương. Không ai khác chính là Flamethrower. Với lượng sát thương ổn và khả năng phun lửa liên tục, Flamethrower có thể là một trong những vũ khí hàng đầu trong việc tiêu diệt đám đông. Thế nhưng, điểm yếu của mẫu vũ khí này lại nhiều vô kể. Hãy nói đến tầm bắn của nó trước. Thực sự thì không quá gần, nhưng cũng chẳng xa. Nếu bạn muốn vừa bắn vừa giữ vị trí tốt, kỹ năng di chuyển của bạn cần phải có là rất cao. Không những vậy, việc chỉ có thể nạp dầu thông qua fuel canister là một điểm trừ lớn, vì nó gây xung đột rất nhiều với việc nâng cấp lửa chạy ở giai đoạn đầu game. Khuyết điểm cuối cùng có lẽ là loại vũ khí này hoàn toàn vô dụng khi bạn drop cho đồng đội, bởi vì dù cho họ có fuel canister thì cũng không thể nạp dầu để sử dụng được. Toàn bộ những vấn đề mình vừa kể trên khiến cho súng phun lửa chỉ dừng lại ở top 5, có lẽ cũng không quá khó hiểu. Tiến tới vị trí thứ tư trong bảng xếp hạng vũ khí tầm xa, chúng ta có Kunai. Kunai sở hữu lượng sát thương ổn, mỗi phi tiêu được ném ra tương đương với một phát súng của revolver. Tuy nhiên, tốc độ ném và lượng đạn nhiều là một ưu thế vượt trội mà Kunai mang lại. Có thể bạn chưa biết, nếu một người chơi assassin có kỹ năng đủ tốt, họ hoàn toàn có thể clear sạch sói và gấu ở cả 4 địa điểm cất giấu bọn trẻ chỉ bằng Kunai. Không những vậy, Kunai là một vũ khí tầm xa cực kỳ dễ sử dụng, bất kể bạn là người mới chơi hay là người chơi lâu năm. Đây cũng chính là lý do top 4 là vị trí hoàn toàn xứng đáng dành cho Kunai. Ở vị trí top 3, chúng ta có một vũ khí với lượng sát thương đầu ra cao nhất game hiện tại, không ai khác, đó chính là Tactical Shotgun. Với lượng sát thương lớn, tốc độ ra đạn ổn và lượng đạn sẵn có đủ dùng, Tactical Shotgun là vũ khí được rất nhiều người chơi săn đón khi mở rương Ruby. Chỉ với 2 hit là có thể hạ gục được gấu thường và 3 hit với gấu tuyết. Khẩu shotgun này hoàn toàn không có đối thủ xứng tầm nếu chỉ xét về mặt sát thương. Tuy nhiên, ưu điểm lớn cũng đi kèm với một số khuyết điểm. Để đổ một băng đạn shotgun, bạn sẽ cần tới 20 scrap mỗi lần, một con số không hề nhỏ. Hơn nữa, tầm bắn của shotgun cũng rất hạn chế, chứ cũng không được như những khẩu súng tầm xa khác. Đây cũng chính là lý do shotgun chỉ dừng chân ở vị trí top 3 theo các tiêu chí mình đã đề ra. Có lẽ khi xem đến đây, bạn cũng đã đoán được hai món vũ khí mạnh nhất. Đến với vị trí Á quân, chúng ta có Ray Gun, một vũ khí vẫn đang nằm top đầu ở metagame từ khi ra mắt đến hiện tại. Với lượng sát thương tạm chấp nhận được, tốc độ bắn và hồi đạn nhanh, không lý do gì món vũ khí này nằm ở vị trí thấp hơn cả. Việc sở hữu Ray Gun hiện tại cũng không quá khó, chỉ cần bỏ ra 100 kim cương, mua class Alien là bạn đã có thể sở hữu nó ngay từ đầu game. Khuyết điểm duy nhất của nó có lẽ là lượng sát thương mỗi viên thấp hơn so với các vũ khí khác. Tuy nhiên, ưu điểm mà nó mang lại quá lớn, đủ để che lấp đi khuyết điểm này. Với tốc độ bắn và hồi năng lượng cực nhanh, mọi vấn đề hay các mối nguy hiểm trong game đều được Ray Gun giải quyết triệt để. Và bây giờ, chúng ta hãy đến với món vũ khí cuối cùng của video này, cũng là top 1 của bảng xếp hạng vũ khí tầm xa, Laser Cannon. Với lượng sát thương khủng, ngang ngửa với một viên đạn rifle, tốc độ hồi đạn ổn cùng với nội tại sát thương đa mục tiêu, pháo laser hoàn toàn là một vũ khí mơ ước của nhiều người chơi. Không chỉ vậy, khi kết hợp với class Cyborg, định nghĩa về khẩu pháo này được nâng lên một tầm cao mới. Sát thương cao hơn, hạ gục kẻ địch và khi nhận sát thương sẽ hồi lại năng lượng. Bạn hoàn toàn có thể solo kill mọi bầy sói hoặc gấu khi chạm mặt. Khác với shotgun hay flamethrower, pháo laser có lượng đạn vô hạn. Điều này đồng nghĩa với việc khi sở hữu nó, bạn không cần phải sử dụng bất kỳ loại vũ khí tầm xa nào khác nữa. Và đó cũng là toàn bộ thứ hạng cũng như góc nhìn của mình về hai bảng xếp hạng cận chiến và vũ khí tầm xa trong 99 Nights. Bạn có đồng ý với những thứ hạng này không? Liệu mình đã nêu lên đủ ưu và khuyết điểm của từng món vũ khí này rồi chứ? Hãy chia sẻ cho mình biết ý kiến của bạn ở dưới phần bình luận. Đừng quên hãy cho mình một like, một sub và một chuông thông báo để tạo động lực giúp mình ra video nhanh hơn. Mình là Professor Robo, chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Professor Robo out.